hướng dẫn quản lý hợp đồng cá nhân. Bước 1, bạn đăng nhập vào tài khoản. Bước 2, màn hình hiển thị giao diện tổng quan. Bạn kéo xuống phía dưới. Tại đây có hai mục. Mục hợp đồng, giúp bạn có thể tạo mới các hợp đồng liên quan. Bước 3, tạo mới hợp đồng. Tại đây mình sẽ làm mẫu cho các bạn tham khảo. Bấm tạo hợp đồng và nhập thông tin phù hợp. Sau đó bạn có thể tùy chỉnh các mục có trong hợp đồng. Mình làm mẫu nhé. Bước 4, tiếp đến mục quản lý hợp đồng cá nhân. Tại đây bạn có thể tạo mới hợp đồng với các bên thông qua số điện thoại và tài khoản đã đăng ký trong hệ thống. Hoặc bạn có thể tải hợp đồng có sẵn lên hệ thống. Tại đây bạn có thể thao tác sửa hoặc xóa hợp đồng. Chúc các bạn thao tác thành công. Cảm ơn đã theo dõi.